Ôi trời ơi, nó bỏ trứng cho mọi người. Đây, chị nhà nó bỏ trứng cho mọi người. Không biết là trứng này nó không có lòng, nó bỏ trứng rồi. Cặp này được 2 trứng. Ây dạ. Ơi. Bác ở đâu? Đây là cặp cô Việt, cặp giọng còi thổi đồng còi mọi người nhé. Quý anh chị và các bác nào người quan tâm thì hãy comment. Đây là đôi chim lối nhà mình nha mọi người, mình đang ghép. Đây là chim lối nhà mình đang ghép đấy mọi người. Đấy. Ghép cho các bạn nữa. Cặp này thì cũng đang vào soạn tổ rồi. Đấy. Xem là ai, xem là ai đây chú.
với đấy các bạn, cái cặp này đang ấm đó mọi người nhé. Cả củ Thái ghép với dòng củ Pháp. Bạn cu nâu này cu Việt mọi người nhé. Bạn này được lai tạo với cu ta. Giọng ấy bạn này cũng nghe mái.